và những công hiến hy sinh cho cách mạng Việt Nam của các thế hệ đi trước là hành trang, niềm tự hào, là động lực để mỗi người Việt Nam hôm nay tin tưởng vào con đường mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn. Phát huy ý chí, cùng mạnh quốc khối đại đoàn kết toàn dân tộc, kết hợp với sức mạnh thời đại, đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới, quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Hãy khẳng định đất trời và đất nước phát triển thành công, nổi dậy với chúng ta đã có một công mở vai trò cấp người năm sâu trong vòng bao đời toàn dân tộc Việt Nam. Không có đây em quay em. Rồi, hình lên đâu.